Đàm Tùng Vận đưa con gái đi dạo bị fan hâm mộ quay phim chụp ảnh câu chuyện gây sốt MXH. Chiều hôm đó, bầu trời Bắc Kinh phủ một lớp mây xám nhẹ, gió mát đủ để khiến con người ta muốn rời khỏi những công việc bận rộn và hòa mình với phố xá. Đàm Tùng Vận sau chuỗi ngày quay quảng cáo, chụp hình cho thương hiệu mới quyết định dành một buổi chiều thực sự cho con gái nhỏ của mình. Từ khi sinh con, cô càng kín tiếng hơn, cô không khoe ảnh, không chia sẻ danh tính cha của bé, không đề cập đến cuộc sống riêng tư. Tất cả những gì công chúng biết chỉ là cô làm mẹ, và cô yêu thương con bằng tất cả trái tim. Chiều ấy, cô chỉ muốn đưa con đến khu công viên gần nhà nơi có chiếc hồ nhỏ, những hàng cây ôn hòa và tiếng trẻ con cười đùa vang vọng. Cô mặc áo hoodie rộng, tóc buộc thấp, đeo khẩu trang. Con gái cô mặc váy yếm denim, đi đôi giày thể thao nhỏ xíu. Hai mẹ con dắt tay nhau bước đi, vô cùng bình yên. Nhưng cô không ngờ rằng chỉ vài giờ sau cả Weibo sẽ dậy sóng. Ban đầu, mọi chuyện diễn ra yên ả, cô bé con chạy quanh, lúc thì nhặt lá vàng, lúc thì chạy về ôm chân mẹ. Tiếng cười trẻ thơ khiến cả công viên dường như sáng bừng. Đàm Tùng Vận ngồi ghế đá, cầm bình nước nhỏ, lau mồ hôi trên trán con. Ánh mắt dịu dàng của cô khiến bất kỳ ai nhìn thấy cũng cảm nhận được một thứ tình yêu thuần khiết nhất. Đúng lúc ấy, một nhóm sinh viên đi ngang qua, trong số đó có một cô gái trẻ là fan lâu năm của Đàm Tùng Vận. Ngay khi nhìn lướt qua, cô gái giật mình, ôi trời, hình như là Tùng Vận, phải không? Nhưng, bên cạnh còn có một bé gái, cô gái cố nhìn kỹ hơn, càng nhìn, cô càng chắc chắn 80%, trong lòng cô bắt đầu rối loạn, nên lại gần chào hỏi, hay nên giữ khoảng cách, nên xin chụp hình, hay nên im lặng vì có trẻ con ở cạnh. Fan trẻ tuổi vốn lễ phép nên chỉ đứng xa, lấy điện thoại ra quay 3-4 giây định gửi vào nhóm chat fandom xác nhận, nhưng video ấy sau đó được lan truyền trên mạng với tốc độ chóng mặt. Chỉ trong 30 phút, từ một video mờ mờ, đoạn clip được share lại khắp các diễn đàn. Có phải Đàm Tùng Vận không? Bé gái là ai vậy? Trời ơi, cô ấy là mẹ rồi sao? Đừng quay con nít nữa mà. Cộng đồng mạng chia thành hai luồng ý kiến, một bên tin rằng video chỉ là tình cờ, không có gì xấu. Bên còn lại phẫn nộ vì quyền riêng tư của trẻ nhỏ bị xâm phạm. Sự việc nhanh chóng leo top 3 hot search. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận vẫn chưa hề biết mình đã trở thành tâm điểm. Khi quay về nhà, trợ lý gửi tin nhắn cho cô, chị Vận, video chiều nay của chị và bé đăng lan rất nhanh. Chúng ta có cần đăng thông báo không? Đàm Tùng Vận ngồi lặng vài phút, cô không muốn con gái trở thành tâm điểm của truyền thông. Cô càng không muốn ánh đèn soi chiếu cuộc sống riêng tư vốn đã rất yên bình của hai mẹ con. Sau một lúc suy nghĩ, cô chỉ nói để chị cẩn thận xem tình hình, xem fan nói gì đã. Một người nổi tiếng đưa con ra ngoài và bị quay trộm vốn không phải chuyện hiếm, nhưng với Đàm Tùng Vận, nữ diễn viên vốn gắn liền với hình tượng trong sáng, dễ thương, kín tiếng, sự việc lại càng khiến dân mạng tò mò. Những bình luận nhiều vô kể, con bé dễ thương quá trời, Tùng Vận làm mẹ nhìn hiền ghê, thương quá, tôn trọng quyền riêng tư của bé đi mọi người ơi, mong fandom đừng chia sẻ thêm. Một số người cho rằng những khoảnh khắc đời thường như vậy không nên bị đưa lên mạng. Số khác lại cho rằng họ chỉ muốn nhìn thấy cuộc sống hạnh phúc của thần tượng. Dù mục đích là gì, sức ảnh hưởng của nó đã quá lớn. Cô gái quay video tên là Lâm Vi sau đó đăng một bài viết dài: xin lỗi, em không cố ý làm phiền chị Vận và bé. Lúc đó em quá bất ngờ nên quay một đoạn để hỏi nhóm bạn fan. Không ngờ lại bị lan ra ngoài. Em xin lỗi thật lòng. Bài viết nhận được hàng chục nghìn lượt bình luận. Đa số khuyên cô đừng tự trách quá nhiều, nhưng cũng nhắc nhở về bài học lớn. Quay ai đó, đặc biệt là trẻ em, cần sự cho phép. Ngoài chuyện bị quay trộm, điều khiến dân mạng rụng tim là sự dịu dàng của Đàm Tùng Vận dành cho con gái. Trong video vài giây, dân mạng soi ra được cô cúi xuống nắm tay bé thật chắc, cô cúi người buộc lại dây giày cho con, cô lau mặt bé bằng khăn vải nhỏ, động tác nhẹ nhàng như nâng niu báu vật. Hình ảnh ấy khiến rất nhiều người xúc động. Trong talk show buổi tối, MC cũng nhắc đến sự việc người nổi tiếng có quyền làm cha mẹ bình thường, và trẻ con có quyền được lớn lên mà không bị hàng triệu ánh mắt soi vào. Nhiều chuyên gia tâm lý trẻ nhỏ cũng lên tiếng khuyên cộng đồng mạng ngừng chia sẻ hình ảnh liên quan đến con gái của nữ diễn viên. Cuối ngày, nữ diễn viên đăng một dòng trạng thái ngắn: cảm ơn mọi người đã quan tâm, bé còn nhỏ, tôi mong giữ cho bé không gian riêng để trưởng thành. Cảm ơn những lời chúc tốt đẹp và mong mọi người đừng lan truyền thêm hình ảnh. Bài viết lập tức nhận được hơn 3 triệu lượt thích. Sự nhẹ nhàng nhưng cứng rắn của cô khiến ai đọc cũng cảm thấy tôn trọng. Sau phản hồi của cô, video gốc được gỡ xuống, nhiều fanpage cũng chủ động xóa ảnh. Fandom của cô bất ngờ đoàn kết mạnh mẽ, liên tục kêu gọi bảo vệ bé, bảo vệ Tùng Vận. Những ngày tiếp theo, mọi thứ trở lại bình thường, hai mẹ con vẫn có cuộc sống riêng tư, kín tiếng như cách cô đã chọn từ lâu. Dù chỉ là một buổi dạo chơi ngắn ngủi, câu chuyện lại khơi dậy nhiều suy nghĩ. Người nổi tiếng cũng là cha mẹ bình thường, trẻ em cần được tôn trọng tuyệt đối. Sự nổi tiếng đi kèm trách nhiệm và đôi khi là gánh nặng vô hình, nhưng tình mẹ như cách Đàm Tùng Vận nhìn con luôn là thứ đẹp nhất. Câu chuyện này không chỉ khiến cư dân mạng xúc động mà còn khiến người ta yêu quý cô hơn. Một người mẹ dịu dàng,
mạnh mẽ và vô cùng chân thành. Sáng hôm sau, Đàm Tùng Vận quay lại trường quay bộ phim mới. Vừa vào đến khu vực nghỉ, cô đã thấy một điều khác thường, mọi người im lặng hơn bình thường. Thường ngày, cả đoàn chào hỏi rôm rả, nhưng hôm nay, mỗi người nhìn cô đều có ánh mắt, vừa thương, vừa tò mò, vừa dè dặt. Trợ lý đạo diễn tiến tới, cười nhẹ, chị Vận, hôm qua chị vất vả rồi, mọi người trong đoàn đều biết chuyện rồi à. Đàm Tùng Vận hơi khựng lại, dù đã quen với việc có tin tức về mình lên hot search, nhưng lần này lại liên quan đến con gái, cô vẫn cảm thấy trái tim bị siết chặt. Không sao đâu, mọi người cứ làm việc bình thường nhé, cô đáp, giọng nhẹ nhưng kiên định. Trong đoàn, có vài diễn viên trẻ đặc biệt thân với Đàm Tùng Vận như em trai em gái. Một nữ diễn viên trẻ 24 tuổi chạy đến ôm cô, chị ơi, fan gì mà kỳ vậy, em xem clip tức muốn xỉu, bé còn nhỏ quá mà họ quay gì không biết. Đạo diễn của phim, một người rất quý mến cô, cũng nhẹ giọng, không phải lỗi của em đâu, em là người công chúng nên bị để ý là chuyện bình thường. Nhưng trẻ con thì khác, em làm đúng khi lên tiếng, nếu cần hỗ trợ đội PR, cứ nói tôi. Câu nói ấy khiến Đàm Tùng Vận cảm thấy ấm lòng, giữa guồng máy giải trí phức tạp, vẫn có những người thật sự hiểu và tôn trọng cô. Cùng thời điểm đó, công ty quản lý của cô tổ chức một cuộc họp nhỏ. Trưởng phòng PR nói thẳng không thể để sự việc bị đẩy đi quá xa, phải bảo vệ hình tượng của nghệ sĩ, nhưng quan trọng hơn là bảo vệ đứa bé. Chúng ta cần chuẩn bị hai hướng, xoa dịu dư luận và cứng rắn với những tài khoản lan truyền. Một nhân viên trẻ đưa ra đề xuất, chúng ta có thể không nói quá nhiều về bé, nhưng cần khẳng định chị Vận không muốn con bị công khai. Như vậy fan sẽ hiểu và dừng lại. Cuộc họp kéo dài hơn 40 phút. Cuối cùng, công ty thống nhất không tạo drama, không làm lớn chuyện, chỉ bảo vệ tính riêng tư. Giới blogger giải trí vốn rất nhạy với tin tức, ngay trong cùng ngày, hàng loạt bài phân tích xuất hiện. Đàm Tùng Vận thật sự là mẹ rồi sao? Con gái cô ấy mấy tuổi? Cha đứa bé là ai? Vì sao cô ấy giấu kỹ như vậy? Một số blogger còn dựng lên những câu chuyện vô căn cứ, thu hút hàng triệu lượt đọc. Nhưng điều khiến công chúng bất ngờ là fan của cô đồng loạt phản công, họ spam bình luận, đừng kéo trẻ con vào, không liên quan đến ai hết, đừng đồn bậy, tôn trọng quyền riêng tư của Tùng Vận. Sự đoàn kết này khiến nhiều blogger phải tự xóa bài. Điện thoại Đàm Tùng Vận liên tục rung. Triệu Lộ Tư nhắn, chị ổn nữa, nếu stress quá thì gọi em nhé. Dương Tử an ủi, người nổi tiếng ai cũng từng bị quay trộm, nhưng trẻ con thì đáng thương. Em hiểu chị. Nhậm Gia Luân, bạn diễn thân thiết, gửi tin nhắn rất ngắn, chị mạnh mẽ lắm, đừng để tâm. Một stylist lâu năm viết, em biết chị luôn nhẹ nhàng, nhưng có gì cũng phải tự bảo vệ bản thân và bé nhé. Những lời quan tâm ấy khiến cô cảm thấy mình không hề cô độc. Sau khi quan sát phản ứng của công chúng, một số trang báo lớn bắt đầu đăng bài phân tích nghiêm túc, trẻ em cần được bảo vệ, không phải công cụ giải trí. Danh tiếng của nghệ sĩ không đồng nghĩa với việc con cái họ bị công khai. Netizen cần biết giới hạn. Những bài báo này được chia sẻ rộng rãi, giúp mức độ ồn ào dần lắng xuống. Buổi tối hôm đó, khi cô đang chuẩn bị cho bé đi ngủ, con gái đột nhiên hỏi, mẹ ơi, hôm nay sao có nhiều người nhìn con vậy? Đàm Tùng Vận ngừng lại vài giây, cô nâng má con, ôm con vào lòng, vì họ thích mẹ, nên họ tò mò thôi, nhưng con đừng lo, mẹ sẽ luôn bảo vệ con. Bé gật đầu rồi ôm cổ mẹ, khoảnh khắc ấy khiến trái tim cô như thắt lại. Đây chính là lý do cô luôn chọn im lặng, luôn giữ con tránh xa ánh hào quang, không phải vì xấu hổ hay bí mật, mà vì yêu. Một ngày sau, đại diện fan club chính thức đã được mời đến công ty, không phải để trách móc, mà để trao đổi. Quản lý nói, chúng tôi biết fan yêu chị Vận, nhưng mong mọi người giúp đỡ bảo vệ sự riêng tư của chị và bé. Fan club đáp, chúng em hiểu, từ nay bọn em sẽ kiểm soát việc lan truyền hình ảnh liên quan đến đời tư. Sự trưởng thành của fandom khiến chính công ty cũng bất ngờ. Sau 48 giờ, dư luận thay đổi hoàn toàn. Mọi người bắt đầu viết, làm mẹ đã khó, làm mẹ nổi tiếng càng khó hơn. Tùng Vận đúng là người phụ nữ mạnh mẽ, có con rồi mà vẫn giữ được sự ngây thơ, đáng yêu của mình. Sự việc tưởng chừng tiêu cực lại trở thành một góc nhìn nhân văn về nữ diễn viên. Sáng Chủ nhật, Đàm Tùng Vận đăng một bức hình chụp bầu trời xanh cùng dòng chữ, cảm ơn mọi người đã hiểu và tôn trọng. Không nhắc đến bé, không nhắc đến Dreamer, nhưng ai cũng hiểu đó là lời cảm ơn cho những người đã đứng về phía cô. Từ khoảnh khắc ấy, hình tượng của Đàm Tùng Vận bước sang một trang mới, không chỉ là nữ thần thanh xuân, mà còn là người mẹ dịu dàng, bản lĩnh và kín đáo nhất giới giải trí.